Tôi đoán là khá nhiều bạn đang xem video này không biết SCP là gì đúng không? Thế thì đi lấy ngay một tô cơm rồi ngồi xuống đây tôi nói cho nghe. SCP Foundation là gì? SCP là viết tắt của bảo mật, giam giữ và bảo vệ. Đây là một tổ chức hư cấu trên mạng chuyên tìm kiếm và kiểm soát những hiện tượng và sinh vật hoặc là thực thể bất thường ngoài hiểu biết của khoa học. Trong thế giới đó họ gọi là SCP Foundation. SCP là mã số dùng để đặt tên cho những sinh vật kỳ lạ và bí ẩn. Ví dụ như là SCP-096, sinh vật này sẽ giết bất kỳ ai vô tình nhìn thấy mặt của nó. Hoặc là SCP-999, một sinh vật màu cam cực kỳ thân thiện trái ngược với cả 096. Và trong video này, tôi sẽ thuần hóa và sưu tầm tất cả những sinh vật kỳ lạ đó trong bản map ARK SCP và sẽ cố gắng đánh bại con trùm siêu bá đạo của cái mob này nữa. Làm sao để tôi có thể làm được điều đó? Thì ngay bây giờ hãy đi lấy một tô cơm nữa và chúng ta cùng bắt đầu nào. Tôi spawn ở một vị trí quen thuộc, chỗ này tài nguyên nó dồi dào và cực kỳ là phù hợp để khởi đầu. Nhưng khi tôi vừa mới làm được một cây cúp xong thì mấy con zombie đã đánh mùi mò tới nơi rồi. Thế là bọn này nó di chuyển cũng khá là chậm nên tôi vẫn có thể tranh thủ được. Vừa mới tranh thủ chưa được bao lâu thì bọn nó quyết định là không đi bộ nữa mà bọn nó chuyển sang chạy luôn. Lúc này thì không thể nào mà còn thong thả được nữa rồi. Thế là lại phải vắt giò lên cổ để chạy thôi. Xuống dưới nước thì bọn nó không đuổi được nữa. Tôi làm ngay cây rào phóng cho bọ ghét. Khi tôi đến gần hơn một chút thì thấy cấp độ của nó là 1K6. Thế này thì không biết là phóng đến bao giờ luôn đấy chứ. Rồi xong được cái là bọn này tay của nó khá là dài. Nó vả cho một cái lệch hàm chết thẳng cẳng luôn. Tính ra là chưa được bình yên mấy phút luôn đấy mà đã bị hành hạ rồi. Ôi ôi, zombie bắt đầu xuất hiện nhiều hơn rồi. Tôi quay lại nhặt cái xác để đỡ mất công phải chế lại đồ. Và con zombie lúc nãy thì nó đang đi bộ dưới nước. Bọn zombie thì không biết bơi đâu, nó chỉ có biết đi bộ dưới nước thôi. Rồi đang phóng ngon lành thì không biết cái gì nó rớt vào đầu chết toi luôn. Nó là một con Triceratops gì đó. Cấp của nó là một K9 luôn mà. Dưới nước thật sự là không ổn một chút nào cả. Ngay cả trên bờ thì zombie quá trời. Điểm yếu của bọn zombie này thì cứ chọc vào đầu là sát thương sẽ to thôi. Chứ nếu như mà chọc vào người thì như muối bỏ biển luôn. Lúc mấy con zombie nó chết, bên trong cái túi đồ của nó thì tôi chỉ lấy được cái chân tay và đầu của nó thôi. Tôi nhớ không nhầm thì mấy cái chân tay này nó có tác dụng hết đấy. Vừa mới giết được có một con thôi mà mấy con xung quanh đã ngửi thấy mùi bu đến rồi. Như kiểu idol về làng vậy đó. Trong cái đám đó thì có thằng béo này nguy hiểm cực kỳ luôn nha. Nó có thể phát nổ khi va chạm hoặc là khi tôi phóng lao như này. Nổ phát là bánh xác luôn đấy. Mấy con zombie đứng cạnh mấy nghìn máu còn bị nổ chết thì nói gì tôi. Ui ôi, không biết từ đâu xuất hiện ra một thằng cao to đen hôi. Đầu của nó như con ruồi luôn. Trông nó chạy đến giống như kiểu sắp ăn tôi đến nơi rồi đấy. Theo bản năng thì tôi nhảy một phát xuống dưới nước để thoát thân luôn. Bọn này xuống dưới nước thì toàn đi bộ dưới nước không thôi à. Không biết là bọn này thở bằng cái lỗ gì luôn đấy chứ. Trông cái tướng đi của thằng này nó hài gión vãi chưởng. Mỗi phát tôi phóng lao vào nó chỉ được 1K sát thương thôi. Tôi nhớ không nhầm thì máu của thằng này nó dày lắm. Ít thì cũng phải vài chục nghìn máu luôn đấy chứ. Rồi đang phóng ngon lành thì không biết từ đâu xuất hiện con cá đuối. Nó bơi đến táp cho một phát giật mình. Tí nữa thì tôi ném con chuột ra ngoài cửa sổ luôn. Bố tiên sư con cá đuối nhá. Cũng may là đồ đạc của tôi vẫn có thể giữ lại được. Lúc này tôi nhận ra chỗ an toàn nhất, nó chỉ có cây cầu gỗ này thôi. Bọn zombie thì không biết đường lên đây. Và tôi đang có hai phương án. Một là tôi sẽ làm thuyền và di chuyển đến một cái nơi nào đó khác để làm nhà và sinh sống. Và hai là tôi sẽ xây nhà ở chỗ này luôn. Bây giờ mới lên đường đi kiếm chỗ làm nhà thì chắc là chỉ có thể chui vào trong hang thôi. Chứ bên ngoài vào thời điểm này thì chắc là khó rồi. Đứng đây một lúc tôi thấy chúng nó bị kẹt lại ở một cái hốc đá nhỏ. Thế là tôi cứ phóng thôi. Đến nửa đêm thì đến giờ của bọn zombie. Nó gầm rú gọi nhau đến chung vui. Thế là tôi có cây cầu này quá là ngon. Bọn zombie thì không thể nào mà lên được. Nên cái chỗ này khá là an toàn. Và sau một đêm miệt mài phóng lao thì tôi có hốt được vài cái xác. Còn bọn zombie còn lại, anh em nhìn bên dưới cây cầu kìa. Những cái đốm vàng với cái đốm đỏ là mắt của bọn zombie đấy. Nó đi lên cầu không được cho nên là bị rớt hết xuống dưới đó rồi. Ha, tôi chợt nghĩ ra là tôi có nên làm một cái bẫy nhốt bọn nó để farm đồ không nhỉ? Nó vừa an toàn mà vừa giúp tôi kiếm được nguyên liệu để chế tạo luôn đấy chứ. Chắc là tôi sẽ tìm cách dựng nhà ở đây luôn thôi. Chứ bây giờ mới đi kiếm chỗ nào đó thì không biết là chỗ nào cả. Ôi, trên bản đồ có hai cái chấm đỏ gì này. Không biết là gì nhưng mà trông có vẻ giống boss lắm nhá. Như con The Scarlet King này hình như là trùng cuối thì phải. Nó là một con trùng siêu siêu mạnh luôn đấy chứ. Mục tiêu cuối cùng của tôi là sẽ phải giết nó đấy. Nhưng bây giờ tôi cần phải lo cái tình hình hiện tại trước đã. Giờ thì tôi sẽ phải cắm đầu đi farm tài nguyên xung quanh trước. Rồi phải xây một căn nhà trước đã. Sau 2 tiếng vừa farm vừa xây thì tôi có xây xong được cái căn phòng bẫy này. Bên trong sẽ là một lớp nền, bọc bên ngoài là một lớp tường và một cái lớp cầu thang bên ngoài để bọn zombie có thể đi vào trong được. Lúc đầu tôi tính làm bằng gỗ cho nó rẻ, nhưng bọn zombie nó có thể phá được gỗ, cho nên là tôi sẽ chuyển lên làm đá luôn. Và tương lai là tôi sẽ chuyển lên metal luôn đấy chứ. Còn phía bên ngoài vách núi, tôi cắm sẵn mấy cái cọc từ dưới nước lên. Chỗ này sẽ là chỗ để tôi làm nhà này. Trông nó thế thôi chứ khá là an toàn. Nó cách với cái vách núi một khúc, đủ để cho bọn zombie không thể leo lên được. Nó chỉ có thể đi thẳng xuống dưới vực thôi. Có điều cái chân móng bằng đá thì nó vẫn còn hơi mềm.
Tôi sẽ cần phải nâng cấp sớm cho lên thành metal luôn đấy chứ. Chứ không là sập nhà lúc nào không biết luôn á. Và đây là sau khi xong cái khung nhà. Đứng ở bên nhà tôi thì có thể nhìn được thẳng vào trong cái bẫy luôn. Bọn zombie tầm này thì chỉ có nước xin tha mạng thôi. Chứ một khi đã bước vào bẫy thì hết đường ra rồi. Nhưng nếu xui xẻo rớt vào trong đó một thằng mập phát nổ thì có nguy cơ là banh bẫy banh nhà luôn đấy. Ui đây rồi. Vừa đúng lúc đêm khuya thanh vắng luôn. Đến giờ của bọn zombie nó lộng hành. Để xem nó sẽ đông như thế nào khi lọt vào bẫy. Ây da, cũng không đông lắm nhỉ. Đa phần là bọn zombie nó đi thẳng xuống dưới nước luôn rồi. Nếu như muốn bẫy nhiều hơn thì tôi sẽ cần phải nâng cấp và mở rộng cái bẫy ra to hơn nữa cơ. Tôi đứng bên này phóng lao đến tận sáng. Lúc xuống gom xác thì đúng ra nó phải được nhiều hơn cơ. Nhưng do cái thời gian mà tôi giết được một con nó lâu quá nên thành ra mấy cái xác nó despawn mất tiêu rồi. Kiểm tra thành quả nào. Ây da, cũng được vài khẩu súng này, kèm thêm một ít nguyên liệu nữa cơ. Như cái khẩu súng ngắm này thì nó có 6 viên sẵn bên trong súng luôn. Còn khẩu shotgun thì có sẵn 4 viên. Có súng ngon nhưng mà ít đạn quá. Cầm súng mà không có đạn thì khác gì cậu vàng thiếu ông Hạc đâu. Có đúng 6 viên, bắn không bỏ dính răng nữa chứ. Bắn có mấy phát hết sạch đạn rồi. Bây giờ nó thành đồ chơi luôn rồi. Ngoài ra cái bọn zombie nó có hai cái bàn chế tạo riêng của nó nữa. Ví dụ cái bàn có thằng zombie đứng trao đổi này, bên trong đó có vài món khá là thú vị. Món đầu tiên này là một cái sân khấu. Tôi phải bắt một thằng zombie về cho nó đứng trên đó chơi nhạc. Còn cái bàn may đồ này thì sẽ phải bắt một thằng zombie về may vá cho tôi. Có mấy món trang trí này nữa. Mấy cái món này có tác dụng là ngăn chặn bọn zombie không spawn trong một cái khu vực đó. Mấy món này phù hợp xây nhà trên đất liền được này. Ngoài ra nó có một vài vật liệu xây dựng khác nữa cơ. Nhưng mà mấy món này thì nó yếu lắm, không dùng được đâu. Bọn zombie nó chỉ cần vả 2 cái thôi là banh một tấm liền. Và nguyên liệu trao đổi thì chỉ toàn là chân tay với đầu của zombie thôi. Đang lò mò trong nhà thì có nghe cái tiếng gì đó. Tôi chạy ra ngó thử thì nó là cái thằng cơ bắp đầu ruồi. Nó rơi vào bẫy xong cứ chạy ầm ầm á. Cũng may là nó không có đấm sập được cái bẫy. Tôi vừa mới làm được cây nỏ với ít mũi tên. Tôi mang ra bắn nó được mấy phát thì nó lại biến mất tiêu. Hên quá trời hên rồi. Chỉ còn lại mấy con zombie bình thường thôi. Mấy con này thì đơn giản. Và hiện tại thì tôi đang cần có crystal để làm ống nhòm, cho nên vẫn phải dùng đến thuyền để đi sang một chuyến. Oh shit, còn gì kìa? Người nó phát sáng luôn mà. Trông như kiểu mới ngã vào cái bể phóng xạ vậy á. Ui, nó đi được trên nước luôn mà. Ghê nha, ghê nha. Bên này còn một con Triceratops phát sáng nữa này. À, thì ra lúc đầu con này nó húc tôi. Bảo sao thấy nó lạ lạ. Không biết là bọn này nó bị làm sao mà người nó cứ phát sáng trông ghê quá trời. Trên đường đi lấy crystal, tôi có ghé vào vài chỗ để lấy một ít ngọc trai về còn làm vài thứ nữa. Đây rồi, đến được chỗ có crystal rồi đây. Chỗ này thì không có nhiều đâu, nhưng nó đủ cho tôi xài vào cái thời điểm hiện tại đấy. Tiện thể đến đây rồi, tôi ghé sang cái bờ biển bên này để chặt cái xác cá luôn. Tranh thủ kiếm thêm ít oi. Đang chặt ngon lành thì có nghe cái tiếng gì đó. Tôi giật mình quay lại thì đó là zombie dodo. Nó đang chạy đến kế ngay sát đít luôn rồi. Hên nó không phải là zombie dodo trong mod DOX, chứ không là tôi xanh cỏ luôn rồi. Nó chỉ là một con zombie dodo bình thường nên giết nó khá là dễ. Nhưng khi tôi vừa mới giết con dodo zombie xong thì bọn zombie xung quanh nó lại ngửi thấy mùi. Ban đầu thì chỉ có một thằng thôi, nhưng sau 5 phút thì nó mò đến một đàn luôn. Bọn này kiểu chỗ nào có biến là có mặt bọn nó vậy đó. Tôi phóng giáo mỏi tay thì mới giết được cái đám đó. Bọn này càng giết thì bọn nó xuất hiện càng đông luôn ấy. Có lẽ là tôi nên tránh xa bọn nó ra thôi, chứ không bọn nó bù đến tiếp là phóng lao đến Tết năm sau vẫn chưa xong luôn ấy. Tôi leo lên trên khu vực thảo nguyên để kiếm con Pte. Lúc đi thì đi bằng thuyền, lúc về là phải đi đường chim bay cho nó ngầu. Chạy mãi thì mới tìm được mấy con Pte. Nhưng con Pte này thì nó lại hơi bị lỗi. Cấp của nó thì khá là cao, nhưng máu của nó thì lại hơi yếu. Bắn có mấy cái thôi mà nằm vắt lưỡi luôn rồi. Nhìn kỹ lại thì máu của nó có hơn 700 thôi à. Như kiểu treo đầu dê bán thịt chó vậy đó. Ở đây có con khác này. Con này cấp của nó là 2k7 và máu của nó được 9k. Thế này mới là đúng hàng chuẩn này. Như con lúc nãy là cấp hơn 3k mà máu có hơn 700 thôi à. Ok, ngon lành. Bây giờ thì lên đường đi khám phá thế giới nào. Ở đây tôi gặp một con SCP-4975. Nó có tên gọi khác là Tham ấp. Con này ngoại hình của nó thì giống cái xác ướp khô, cổ dài, mỏ thì như chim ăn xác thối. Hai tay nó là hai cái móng dài và nhọn. Nó thường dùng để tạo ra âm thanh búng móng tay. Và nó có khả năng săn mồi khá là ghê. Ví dụ như ở đây, nó có thể tàng hình và tiếp cận con mồi và tấn công một cách dã man. Con này trông như kiểu nó có hiệu ứng hút máu nữa thì sao á. Tốc bo của nó thì khá là cao. Chắc là tôi sẽ cần phải chế tạo cái mũi tên xịn hơn thì mới có thể thuần hóa được nó. Thôi thì lên đường đi khám phá tiếp vậy. Đi khám phá tiếp thì tôi có gặp mấy cái tổ hải ly. Lâu ngày không gặp, tôi xuống mượn lấy một ít, khi nào không dùng nữa sẽ trả. Ôi, ở đây có một con SCP-4975 khác. Đúng vào thời điểm đêm khuya, bọn zombie nó bu đến mấy chục con một lúc. Ấy thế mà một mình nó có thể cân được hết luôn mà. Con này ghê phết đấy chứ. Ôi, ở đây có con gì nữa này. Grand Monus.
Trong màu da của nó trông như củ khoai môn vậy đó. Nó có thể thuần hóa bằng cách là đút ăn. Nó ăn kit bồ vàng và một cái Devil Score. Cái kit bồ thì dễ, nhưng mà không biết là nó có hiền thật hay không. Tôi cứ lướt vài vòng trước mặt nó mà không thấy nó phản ứng gì cả. Khả năng cao là nó hiền thật. Tôi đáp xuống chế cái kit bồ và đút cho nó ăn thử, thì nó lại không chịu ăn kit bồ mà nó đòi ăn Devil Scott cơ. Chứ kit bồ thì nó không chịu ăn. Thế mà cái ống nhỏ nó lại bảo có thể ăn được kit bồ. Lừa nhau thế nhở. Này mà đáp xuống mà nó tấn công thì không biết làm sao ta. Lúc sau tôi gặp con SCP-953. Nó có tên khác là Polymorphic Humanoid. Nó là một thực thể cực kỳ nguy hiểm. Trong vũ trụ SCP Foundation, ngoại hình của nó là một con hồ ly 9 đuôi trong truyền thuyết Kumiho của Hàn Quốc. Con này nó có thể biến thành dạng người và dụ dỗ nạn nhân đến gần để tấn công. Để thuần hóa được nó thì tôi cần khá là nhiều thứ của con SCP-610, ví dụ như là tim hay là não đồ đó. Mà cái số lượng cần thiết của nó nhiều ghê trời. Tôi còn chưa biết kiếm mấy cái đó ở đâu nữa cơ. Tiếp theo đó là mấy con SCP-939, có tên khác là With Many Voices. Nó là một trong những sinh vật săn mồi khá là ghê trong SCP Foundation. Điểm ghê gớm của nó là có thể bắt chước được giọng người, nhờ thế mà nó có thể dụ dỗ được con người dễ dàng hơn. Bên trong ARK thì bọn nó đi theo bầy đàn. Nó vừa nhanh và vừa khỏe nữa. Ôi, ở đây có con SCP-999 nữa này. Con này còn có tên khác là The Sticky Monster. Nó là một thực thể hiếm hoi, cực kỳ thân thiện trong thế giới SCP Foundation. Trong khi đa số SCP đều rất là nguy hiểm, thì riêng con SCP-999 này nó lại nổi tiếng với tính cách hiền lành, mang lại niềm vui cho con người nữa cơ. Như trong ARK này thì nó có thể búp hồi máu cho cả địch lẫn ta luôn. Thuần hóa nó khá là dễ, cho nó ăn mấy bông hoa hiếm là xong rồi. Và ở video một năm trước tôi chơi thì con này sau khi thuần hóa xong nó bị lỗi, tức là cho nó đậu trên vai thì nó sẽ trùm luôn cả cái đầu của tôi cơ. Còn trong phiên bản này thì đã được sửa lỗi lại rồi. Bây giờ thì nhỏ nhắn xinh xắn hơn rất nhiều. Oh shit, SCP-610. Bọn này có tên khác nữa là The Flesh Dashead. Chúng là một cái dịch bệnh cực kỳ nguy hiểm và khủng khiếp bên trong vũ trụ SCP Foundation. Nó khiến cơ thể con người biến dạng thành những sinh vật thịt ghê rợn. Các bạn có thể hình dung như một con zombie, nhưng nó ở cái hình dáng máu me hơn và nó lòi thịt ra ngoài, chứ không phải là da bọc thịt nữa. Trong ARK này thì họ làm cái hình dáng đỡ hơn nhiều rồi. Và có vẻ bọn này thì không thể thuần hóa được, chỉ có thể giết để lấy nguyên liệu để thuần hóa những con SCP khác thôi. Cái gì cơ? Các bạn bảo tôi là đừng có lao vào chết đấy á? Hên là các bạn còn cản đấy nhá, chứ không là tôi lao vào chơi nó luôn rồi đấy. Tôi thì cho nó hít thở khí trời thêm một lúc nữa đi. Trên đường qua sa mạc khám phá, tôi gặp cái máy bay thả thính. Mấy cái thính này nếu mà thủ xong, nó sẽ cho khá là nhiều súng ống đạn dược kèm với đồ ăn với cả đồ hồi máu nữa. Cũng khá là ngon đấy. Nhưng để mà thủ được một cái thì có lẽ là tôi sẽ cần phải có một con SCP gì đó. Ví dụ như là con SCP-096, vì bọn zombie trong này nó khỏe lắm. Cấp của nó là toàn trên 2k không đấy. Còn bên khu sa mạc thì hầu như là không có gì cả anh em ạ. Toàn là mấy con zombie bình thường thôi. Trên đường về tôi có gặp một con SCP-1471. Nó còn có tên khác là ứng dụng Malo. Nó là một SCP khá là đặc biệt, vì nó không phải là sinh vật bình thường, mà nó tồn tại dưới dạng một cái ứng dụng điện thoại cơ. Ứng dụng đó được gọi là Malo version 1. Trong vũ trụ của SCP, khi cài ứng dụng đó vô thì người dùng ban đầu sẽ bị một sinh vật tên là Malo gọi đến. Đặc điểm của nó là sọ đầu chó hoặc là sọ đầu sói. Cơ thể của nó thì giống người, nhưng mà trong phiên bản ARK này thì không giống người cho lắm nha. Trông nó xấu hơn bản gốc nhiều. Và để thuần hóa được nó thì chỉ cần đút ăn thôi. Ban đầu thì tôi hơi rén, mỗi lần đến gần là nó sẽ ngồi xuống để nhìn tôi, trông như kiểu đang thủ thế để chuẩn bị tấn công vậy đó. Nhưng mà lúc đầu thì hơi rén, về sau quen rồi thì lại không thấy gì cả. Bắt xong là tôi test sát thương luôn. Sát thương cơ bản của nó thì cũng bình thường thôi, tăng thêm cho nó một chút điểm. Bây giờ nó vả toàn trên 1k thôi. Thậm chí là sát thương còn nổ lên trên 7k luôn cơ. Ui, ở đây có mấy con SCP-250 này. Nó còn được gọi là Most of an Allosaurus. Nó là một bộ xương khủng long sống được lưu trữ bởi SCP Foundation. Đặc biệt một cái là chỉ là một bộ xương thôi, nhưng nó vẫn có thể di chuyển và săn mồi được. Trong ARK thì ban ngày nó không có di chuyển. Đọc qua thông tin thì ban đêm thì nó mới hoạt động được. Đứng bất động thế này thì chúng mày tới số rồi. Tay không bắt giặc luôn. Ui, lúc đi về tôi gặp con The Scarlet King, con trùng cuối của mod SCP này luôn đó. Con trùng cuối này nó khỏe điên. Ở video 1 năm trước của tôi đánh cực kỳ khổ luôn, bị nó giết không biết bao nhiêu lần luôn đấy. Hy vọng là nó chưa có nhìn thấy tôi, chứ ở vị trí xa như này rồi mà vẫn bị dính hiệu ứng gì đó, nên là không phải bị phóng xạ đấy. Thậm chí là tôi về đến tận nhà rồi mà vẫn nhìn thấy nó, kèm theo cái tiếng thì thầm vang vẳng bên tai nữa chứ. Nên là nó chưa có nhìn thấy tôi, chứ không là phải chuyển nhà gấp luôn đấy chứ. Ôi không được à, về đến nhà là thấy bọn zombie đang gặm cái chân móng nhà tôi cả. Xem chừng là để thêm một lúc nữa là sẽ sập nhà luôn đấy chứ. Có lẽ là tôi phải nhanh chóng nâng cấp cái chân móng lên metal hết thôi. Ngoài ra để có thể săn bắt được bọn SCP về sưu tầm, tôi có thêm cái mũi tên của Eternal nữa. Mũi tên này khá là đặc biệt, hiệu suất của nó khá là cao, và sau khi bắn ngủ thì nó còn bị đói nữa. Nguyên liệu thì chỉ cần mũi tên đá và một cái bình Taming Poison này thôi.
Tôi sẽ đi thuần hóa một con Mosstrope, nó sẽ dành vào việc đi farm quả cho nhanh hơn. Sau khi chế được vài cái mũi tên thì tôi mang ra test thử. Tôi có bắt một con Dodo về để thử nghiệm hiệu suất. Bắn một phát là ngất luôn. Rồi lúc nó ngất, cái thanh thức ăn của nó là tụt gần như về không luôn. Thế này thì sẽ giúp tôi thuần hóa nhanh hơn đấy. Ok, tiếp theo bây giờ là phải chế mấy cái cột để ra cố cái chân móng nhà thôi. Ôi trời má, cay thế nhở. Vừa mới nói dứt câu là nghe tiếng sập nhà. Hay là nó chỉ sập cái bức tường phía sau thôi nhá, chứ không phải là sập hẳn căn nhà. Chắc là nó còn dính một cái cột nào đó bên dưới nên nó chưa có sập hết hẳn đấy. Cũng khá là hên đấy. Bọn bên dưới kia nó đói quá hay sao mà gặm luôn cái chân móng nhà tôi rồi. Lúc sau thì tôi có súng vào mấy cái chân móng thì thấy nó rụng hết trơn rồi. Ấy thế mà cái nhà tôi vẫn còn nguyên. Không hiểu sao luôn ấy. Cái này khả năng là do thằng béo nó phát nổ này nên nó mới rụng hết như thế này chứ. Bây giờ ra cố hết bằng metal thì cứng rồi. Đấy, như này là xong rồi. Phá vào mắt. Và chắc là tôi sẽ sửa căn nhà này thành metal luôn cho nó cứng. Chuyến đi vừa rồi thì tôi cũng lấy được khá là nhiều xi măng. Metal thì quanh khu này quá trời, dư sức làm một căn nhà mới luôn. Sau 3 tiếng thiết kế và xây dựng thì tôi cũng đã hoàn thành được căn nhà rồi. Cái bẫy ở bên ngoài tôi cũng cải tiến nó lên thành metal hết luôn để bọn zombie không thể phá được luôn. Và về phần mở rộng cái bẫy thì chắc là tôi sẽ mở rộng ra sau nha. Kiểu gì cũng phải mở rộng mà. Tại vì càng về sau thì bọn zombie nó xuất hiện càng đông, nên chỉ với một cái bẫy nhỏ như này thì chắc chắn là không đủ đâu. Chuyến đi hồi nãy thì tôi có kiếm được một ít đạn. Tôi đặt một cái cột ở giữa cái bẫy và đặt lên trên đó một cái turret để cho nó tự xử luôn. Có điều turret này nó toàn nhằm vào chân để bắn thôi à. Bắn kiểu này thì hơi tốn đạn nha. Chỉ khi có con nào đi đến gần cái cột thì nó mới có cơ hội để bắn vào đầu. Cứ bắn được vào đầu là sát thương nổ to lắm luôn đấy. Ngon lành, bây giờ nhà cửa cũng đã ổn định hơn nhiều rồi. Chắc chắn là không lo bị sập nữa luôn. Trong danh sách của cái máy tìm thú, tôi cứ tìm từ khóa là SCP và nó có tìm được 44 loài. Trong cái nhóm đó thì có con SCP-096 và tôi sẽ đi tìm nó để thuần hóa trước. Ui, cấp con này 4k6 luôn. To bo của nó là 4 triệu 4 luôn. Không biết là có thuần hóa nổi không nữa. Và một mình nó có thể cân được 2 con SCP-939 luôn. Thực ra thì 2 con SCP kia thì không quá khỏe so với con này. Tôi lại dùng cái chiêu cũ, đó là bắn móc vô con Pte và đu lên trên không để bắn ngủ nó. Cũng hên là chưa bắn trúng được phát nào. Chứ cùng lúc đó là không hiểu sao con Pte nó lại đòi hạ xuống dưới đất. Chắc là bay mỏi cánh quá hay sao ấy. May là chưa bắn trúng đấy. Bắn trúng một phát thì xanh cỏ luôn rồi. Nếu như không sử dụng được con Pte thì tôi sẽ dùng chiêu khác vậy. Tôi sẽ đu lên trên một cái thân cây lớn, rồi từ từ hạ cái dây thừng móc bám xuống, cho đến khi nào cái tâm ngắm của tôi nó chỉ đúng vào cái khửu tay của nó. Tầm này là có thể bắn được rồi. Với cách này thì nó chỉ có thể khóc thét gọi mẹ thôi. Trong người tôi thì không có thịt đùi, cho nên là tôi sẽ cho nó ăn tạm thịt thường. Nó sẽ phải ăn mấy chục miếng lận cơ, nên sẽ cần phải chờ một chút đấy. Ngoại hình của nó thì không có thay đổi gì cả, vẫn giống như cái video 1 năm trước của tôi thôi. Và sức mạnh của nó thì vẫn thế, vẫn khỏe như ngày nào. Con SCP-096 này, nó còn một cái tên khác gọi là The Side Guy. Nó là một trong những cái thực thể nguy hiểm và nổi tiếng nhất trong thế giới SCP Foundation. Nó được gọi là The Side Guy vì nó thường che mắt nó để tránh bị người khác nhìn thấy. Và nếu như ai vô tình nhìn vào mắt nó, dù chỉ là trong ảnh hay là trong một cái video nào đấy, ngay lập tức nó sẽ hoảng sợ và la hét và bắt đầu truy tìm người đã nhìn thấy mặt của nó. Đó là trong game với thế giới SCP thôi. Còn trong ARK thì nó thành thú cưỡi của tôi luôn rồi. Cái tiếng gầm thét của nó là dùng để cường hóa thể chất, và sức mạnh của nó giúp nó trâu hơn và cào cấu khỏe hơn. Ô, ở đây có con SCP-953 này, con SCP hồ ly 9 đuôi đấy. Lúc này là tôi quên mất là không có đồ thuần hóa nó. Trong lúc còn đang máu chiến, tôi đu lên trên cây để bắn ngủ nó luôn. Nó cũng cố gắng nhảy lên để vồ lấy tôi, nhưng mà hên sao lại không trúng. Lúc nó ngất thì tôi mới nhận ra là tôi làm gì có đồ thuần hóa của nó đâu. Bắn ngủ nó xong rồi mới tỉnh ra luôn đấy chứ. Bọn zombie ngửi thấy mùi hồ ly nướng, định đến đòi chia phần, đông quá trời luôn. Cảm giác như là càng đánh càng đông hay sao ấy. Đánh mỏi tay luôn mà. Thôi. Đánh thế này thì đến Tết vẫn chưa xong luôn đấy. Lúc đang bay về tôi có gặp mấy cái thùng thính, nhưng khi nó rớt xuống dưới đất thì nó lại bể mất tiêu. Không chỉ là một cái bể đâu nha, mà hầu như là cái nào nó cũng bể hết luôn ấy. Khả năng cao là do nó được thả lâu rồi. Bây giờ tôi mới đi đến cái khu này, nên thành ra bây giờ nó mới được lót ra. Chứ thực ra là nó biến mất lâu rồi. À đúng rồi nhở, tôi quay lại chỗ cái thằng khoai môn, vì thấy cái màu da của nó giống cái màu khoai môn quá nên là gọi thế luôn. Và lần này thì không phải là tìm cách để thuần hóa nó, mà tôi muốn đấm nhau với nó luôn. Cũng không biết là nó mạnh yếu như nào. Tôi gồng nợ cho con SCP-096 trước, rồi lao vào cắt móng chân của nó. Sát thương của con SCP-096 nó gây ra quá cao, còn con boss thì nó đánh quá yếu. Trình độ này chênh lệch quá trời rồi. Lúc gần chết nó có chơi cái trò hit and run, cũng khá là khôn đấy. Mà gặp phải con SCP-096 này, chân tay của nó dài tới nách, chạy làm sao được. Ủa, trông cái tướng chết kìa. Cái này đúng kiểu là chết banh càng này. Cái ngoại hình của nó trông đã hài rồi, lúc chết trông còn hài gión hơn. Lần đầu tiên gặp cái trường hợp như này luôn đấy.
Lúc về nhà dọn cái túi đồ, tôi thấy nó có cho tôi một cái đầu này. Đọc qua thì nó sẽ triệu hồi ra một cái con quái vật gì đó. Không biết là thú đã được thuần hóa hay chưa, và cũng không biết là nó to hay nhỏ. Tôi mang nó ra phòng bẫy để thả. Lúc thả xong thì chạy vội vào trong nhà. Ui, cái gì kia? Một con quái vật khổng lồ ư? Và nó lại là con thú đã được thuần hóa rồi cơ. Ui, nó to vãi đài. Trong cái ngoại hình của nó giống mấy con cua đá biến dị vậy đó. Kèm với 4 cái chân của nó thì hơi giống ếch, nhưng mà sát thương vả của nó khá là to nha. Mỗi phát vả của nó là bọn zombie muốn chuyển sinh thành người luôn đấy chứ. Trông nó lực vãi chưởng. Mang con này đi giải quyết đám đông là hợp lý luôn này. Nó còn một cái món này nữa. Đọc sơ qua thì nó sẽ triệu hồi ra một con Alpha Manticore. Nghe mùi là đã thấy không lành rồi. Tôi sẽ chạy ra xa nhà một chút rồi thả. Ôi mày thế nhở? Cái này mà thả ở nhà thì chắc chắn là banh nhà luôn. Vì nó là alpha luôn cơ mà, chứ đâu phải là mấy con boss thường đâu. Con Manticore mang tiếng là da của nó khá là dày, nhưng gặp phải con SCP-096 này thì có dày đến mấy thì cũng chịu anh em ạ. Ôi, đúng là một con boss luôn đấy. Lúc giết được nó là tôi được quá trời element luôn. Ngon rồi, ngon rồi. Trong cái đống đồ đó nó có vài món khá là lạ. Ví dụ như cái món đồ này đây. Nó là một cái giường tách. Nó còn được gọi là cái giường ngủ đông đấy. Nhưng mà tôi trông cái ngoại hình của nó thì không giống cái giường cho lắm, mà nó giống cái quan tài thì đúng hơn. Còn mấy cái giáp công nghệ này nữa, tôi có sạc element cho nó luôn rồi nhưng mà không mặc được. Tôi cũng không hiểu tại sao luôn. Hay là hàng lỗi nhỉ? Trong cái đống đồ đó thì có cái món này tôi khá là thích. Nó cũng là cái món đồ đầu tiên trong suốt quá trình tôi chơi ARK đến bây giờ. Và đây là lần đầu tiên tôi sử dụng đến nó. Nó là cái ván lướt buồm hàng công nghệ cao luôn. Có thể nhào lộn được trên mặt nước cũng như là trên đất liền được luôn. Nó còn có tích điểm gì đó nữa. Hình như là tích điểm càng nhiều thì nó sẽ bay càng nhanh thì phải. Đây là cảm giác lần đầu tiên sử dụng mấy cái món lạ đấy anh em ạ. Sau đó tôi có quay lại chỗ con SCP-610. Con SCP dịch truyền nhiễm đấy. Con này thì không có thể thuần hóa được, chỉ có thể là đánh nhau với nó thôi. Và tôi sẽ dùng con SCP-096 của tôi để đánh nhau với nó. Cũng khá là rén sợ bị lây nhiễm. Nhưng mà không anh em ạ, vừa mới vả 2 đến 3 phát thôi là con SCP-610 bay màu luôn. Nó có triệu hồi mấy con đệ của nó ra nữa, nhưng mà vẫn không chịu nổi một đòn. Sau khi giết nó xong thì nó có cho tôi một cái đống thịt hỏng của con SCP-610. Đọc qua thông tin của nó thì nó có thể tái tạo lại được, và nó sẽ làm thức ăn để thuần hóa những con SCP khác. Cái này chắc phải về tìm hiểu thêm rồi. Bên dưới vách núi còn một con nữa cơ. Con tiếp theo là con SCP-594. Nó còn có tên khác là Electric Ship. Nó là một thực thể dị thường bên trong hồ sơ của SCP Foundation. Và nó là một con cừu có khả năng tạo ra và điều khiển được điện, nên nó mới có tên là Electric Ship đó. Nhìn nó không khác gì là một con cừu bình thường cả, nhưng khi chạm vào nó thì mới biết nó sẽ phóng điện ra xung quanh, giống như một cái lớp bảo vệ xung quanh nó vậy đó. Để thuần hóa được nó thì tôi sẽ cần phải có bánh kem cơ. Nhưng bánh kem thì tôi chịu rồi. Tầm này trong người không có miếng nào cả, cho nên là tôi sẽ thuần hóa nó sau nhé. Tiếp theo là con SCP-4715 ở Demon Bone of War. Nó là một thực thể dị thường mang hình dáng của một con quỷ khổng lồ liên quan đến chiến tranh. Bên trong hồ sơ của SCP Foundation, nó được mô tả như một sinh vật được tạo ra từ bạo lực và xung đột của con người. Ngoại hình của nó trông giống như một con dê đột biến khổng lồ. Nó có mọc ra 4 cái tay và thân hình của nó thì khá là to. Nó không khác gì là con quỷ Satan cả. Thức ăn thuần hóa của nó thì cũng khá là dễ thôi. Tôi sẽ đu lên trên con bờ te để bắn ngủ nó luôn. Và bên dưới đó đi kèm với nó là con SCP-745. Nó còn có tên là The Headline. Nó cũng là một sinh vật cực kỳ nguy hiểm. Nó thường xuất hiện trên con đường vắng vào ban đêm. Nó có biệt danh là The Headline là vì trên đầu của nó có đúng một con mắt thôi. Và một con mắt đó của nó sáng không khác gì một cái đèn cả. Hiện thể đây thì tôi sẽ bắn ngủ và thuần hóa luôn cả hai con. Sau khi thuần hóa xong con SCP-4715, tôi có test thử sát thương của nó. Sát thương của nó cũng khá là cao nha. Nhưng mà mỗi lần nó đấm được một cái thì nó lại phải gầm lên một tiếng. Nhờ như thế mà nó thu hút zombie quá trời luôn. Zombie cứ nghe thấy tiếng la hét là nó lũ lượt kéo đến. Nó kéo đến càng ngày càng đông. Cái mồm hại cái thân là có thật đấy. Tôi thì đánh như thế này thì không biết đến bao giờ mới xong luôn. Tôi sẽ thu gom hai con lại vào trong cầu để chuồn trước thôi. Và tiếp theo là một con SCP-093. Nó có tên là The Unclean One. Dịch ra là những kẻ không thanh khiết. Con này thì nó chỉ còn có nửa người thôi. Thông tin của nó trong thế giới SCP, nó cũng từng là một con người, nhưng do thảm họa dị thường gì đó trong thế giới SCP mà đã bị biến đổi từ con người thành dạng này. Lúc tôi bắn ngủ nó xong và đáp xuống thì thấy bên dưới đó còn một con nhỏ xíu nữa. Tiện tay thì tôi bắn ngủ nó luôn. Bắn xong thì mới nhận ra là con này phải đút ăn cơ. Nếu vậy thì tôi sẽ thuần hóa con 093 trước, rồi chờ cho nó tỉnh lại rồi thuần hóa lại sau. Đây là con SCP-093 đây. Ngoại hình của nó trông khá là ghê. Không có góc nào gọi là giống con người nữa cả.
Cái này là giống con quỷ hơn là con người đấy. Một lúc sau con SCP-529 nó tỉnh. Nó còn có tên là Joyce the Half-Cat, một con SCP khá là nổi tiếng và cực kỳ là dễ thương, với hình dáng của một con mèo. Kỳ lạ ở đây là nó chỉ còn đúng nửa người thôi, trông nó không khác gì là một con mèo nhà cả. Đút cho nó ăn lần một xong thì lại thấy hơi lâu, cho nên là tôi sẽ dùng con bờ tê để gắp về nhà để thuần hóa cho tiện. Thật sự thì con này không khác gì là một con mèo nhà cả. Lúc mà thuần hóa xong là tôi có thể chơi đùa được với nó luôn. Các bạn đang xem video mà nhìn thấy con này thì sẽ là vừa thương vừa thích, vì nó còn có nửa người à. Mấy con dị thú nhà tôi bắt đầu đông hơn rồi đấy. Cái nóc nhà này của tôi thì chắc chắn là không thể nào mà chứa hết được. Có lẽ là tôi sẽ cần phải tính cách và xây một cái chuồng lớn cho bọn nó thôi. Chứ nếu như mà để bọn nó ở bên ngoài thì kiểu gì bọn zombie nó cũng cắn chết hết cho coi. Khu vực phía trước nhà tôi thì nó cũng khá là rộng. Tôi sẽ lên kế hoạch xây dựng một cái chuồng lớn ở đó. Nhưng phía bên này thì zombie vô hơi nhiều. Hoặc là tôi quy hoạch lại cái khu rừng phía sau này. Trên chỗ này cũng đủ để làm một cái chuồng luôn đấy. Ôi, cái thính đang đốt ngay nhà tôi luôn kìa. Thế nhưng mà khi tôi nhảy xuống dưới tìm thì lại không thấy cái thính nào cả. Toàn zombie là zombie. Đúng ra mấy cái thính này nó phải bốc khói lên, hoặc là ra một cái tín hiệu gì đó. Chứ như thế này thì làm sao mà tìm được nhỉ? Tìm lói con mắt luôn. Lại còn được trời tối nữa chứ. Được nó cho cái thính mà đổ mồ hôi mà tìm không ra. Tôi thì lên kế hoạch dọn chỗ để xây chuồng thôi. Trước khi dọn chỗ thì tôi có cắm mấy cái cọc bên dưới như này. Nhưng mà cắm bên dưới đó thì nó lại hơi thấp. Tôi không hiểu sao tôi không đặt được mấy cái tấm nền lên trên đó nữa cơ. Ủa? Thính này? Ô, nó nằm đây từ bao giờ ấy nhỉ? Ôi, bên này còn cái nữa này. Ui, 2 cái một chỗ luôn mà. Vãi thiệt, nãy tìm mãi không ra. Hóa ra là nó nằm ngay trước mắt luôn mà. Hiện đây thì đang có 2 cái. Tôi sẽ thả con SCP-096 ra để thủ 2 cái thính đó luôn. Mấy cái thính này thì nó có 2 cách mở. Cách đầu tiên là sẽ dùng thẻ để mở. Cách đó thì sẽ không bị báo động. Còn cách thứ hai thì phá khóa. Cách này thì sẽ thu hút zombie xung quanh, nên sẽ cần phải thủ đấy. Trong lúc tôi đang thủ 2 cái thính thì không biết từ đâu xuất hiện một thằng béo. Nó đang đứng trên cái thính ở trên. Tôi chọc nó vài cái nó phát nổ, rồi vỡ luôn cái thính. Hay là vẫn còn cái bên dưới này ấy chứ. Cái bên dưới này thì bọn nó không tiếp cận được. Nhờ địa hình như thế mà lại thủ dễ hơn. Ôi ôi, bảo sao phía bên trên kia lại thấy ít zombie thế. Hóa ra là bọn nó bị kẹt dưới này. Tính ra là tao bắt con SCP-096 này đúng hợp lý luôn đấy chứ. Thủ chán thủ chê cuối cùng được 3 món. Trong 3 cái món trong thính này trông cay không? Phải chi nó là rương đạn thì có phải đỡ hơn nhiều không? Tôi thì mang về phân rã để lấy nguyên liệu cũng được. Ok, bây giờ thì tôi sẽ bắt tay vào dọn cây cối và đá ở trên khu vực trên này. Sau khi dọn xong thì tôi sẽ xây chuồng luôn. Sau vài tiếng thì cũng đã xong rồi đây. Địa hình trên này thì nó không có được đẹp cho lắm, nên sẽ có chuồng cao chuồng thấp. Chủ yếu là xây trưng bày thôi mà. Nhưng mà zombie xung quanh nó đến ăn tân gia hay sao ấy. Nó đến đông quá trời đông, đánh mỏi tay luôn đấy chứ. Tạm thời thì tôi chỉ có mới bắt được mấy con thôi. Tương lai thì tôi sẽ mở rộng ra thêm sau nha. Phía sau này mà không đủ thì chắc là phải chiếm luôn cái mặt phía trước luôn đấy chứ. Tạm thời thì cứ như thế trước đã. Bây giờ thì tôi sẽ lên đường đi khám phá và thuần hóa tiếp. Con SCP tiếp theo là 4975. Trước đó thì tôi có kể thông tin về con này cho các bạn nghe rồi đúng không? Tốc độ săn mồi của con này nó khá là ghê. Nó sẽ phát ra cái tiếng búng móng tay từ 2 cái móng tay của nó. Đó là lúc nó tấn công đấy. Sau khi thuần hóa xong thì tôi có thử nghiệm, thì đúng thật là không khác gì trong phim cả. Nó có phát ra cái tiếng từ 2 cái móng tay của nó luôn. Ngoài ra lúc tấn công thì nó có khả năng hút máu nữa. Sát thương của nó cũng khá cao nha. Vừa đúng lúc ở đây có con cua đá, tôi cho nó thử sức luôn. Đánh cũng khá là vất vả. Căn bản là con cua đá này cũng cứng cơ. Đánh xong con cua thì tôi có tăng ít điểm vào máu cho nó, rồi đi đánh nhau tiếp với con Watcher. Tưởng đâu con này nó chỉ có một mình thôi, ai ngờ nó gọi ra một đàn quái vật luôn. Thắng thì bơm độc, thắng thì tung hỏa mù, không nhìn thấy cái chóa gì luôn. Lúc này thì chỉ biết cắm đầu cắm cổ chạy thoát thân thôi. Tí nữa thì lại phí công phí sức rồi. Thế là lần này chọc chó mà vẫn còn chạy kịp đó. Tôi thì chuồn đến chỗ con tiếp theo thôi. Và con tiếp theo đây là con SCP-3934. Trong hồ sơ của SCP Foundation nó có ghi chép con này nó có liên quan đến một cái quảng cáo bán quái vật. Nghe thì nó hơi kỳ lạ, nhưng khi nghe qua tên của nó thì lại thấy khá là quen tai. Các bạn có hay nghe cái câu đùa là quái vật hồ Loch Ness không? Nó là con này đấy. Ở ngoài đời thực thì nói đùa cho vui thôi. Còn trong thế giới SCP thì nó khác. Trong này là có thật nha. Còn trong ARK thì nó lạ lắm. Nó là thủy quái nhưng lại bơi được trên bờ, trông như cá mắc cạn vậy đó. Nhưng mà con này nó khá là hiền, thuần hóa bằng cách là đút ăn. Sau khi đút ăn nó lần một, ở gần đó có một con Model of Worm. Máu của con này chỉ có 50k thôi, nhưng nó có khả năng gọi ra một đàn đệ luôn. Mà cái đàn đệ của nó là đông vãi chưởng. Nó đấm cho tím cả mắt không nhìn thấy gì luôn.
còn được tặng kèm thêm độc với lửa nữa chứ. Đủ thể loại khó chịu trên đời. Hên là tôi còn đang cưỡi con SCP-096 đấy chứ. Với cũng may mắn là bọn này không có khả năng lôi tôi xuống khỏi yên, chứ không là xanh cỏ với bọn này luôn rồi chứ. Sau khi đánh nhau xong với bọn nó và giết được con trùm, tôi có lấy được 2 con mắt trái và phải của nó. 2 con mắt này thì nó giống như là 2 quả trứng vậy đó. Khi bấm sử dụng, nó sẽ triệu hồi ra 2 thằng, một thằng lùn và một thằng cao, một thằng cầm dao và một thằng cầm liềm. 2 thằng này là một trong những cái thằng trong đám đệ của con trùm đó đấy. Và 2 thằng này thì không cưỡi được, chắc mang về làm chó giữ chuồng cũng được đấy. Và sau khi thuần hóa xong con SCP-3934, con này thì tôi có thể cưỡi được luôn. Và nó thì không có khả năng gì nhiều cả. Sát thương thì cũng không cao, nhưng nó lại là con quái vật hồ Loch Ness mà mọi người thường hay nhắc đến đấy. Vậy là chuồng nhà tôi lại có thêm 2 con nữa để trưng bày rồi. Con tiếp theo là con SCP-939. Theo đúng thông tin ghi chú của SCP Foundation, con này là một sinh vật săn mồi khá là ghê. Và nó không có mắt nha, nhưng được cái thính giác của nó là cực kỳ nhạy bén. Điều đáng sợ nhất trong thế giới SCP là con này nó có thể bắt chước được giọng con người. Ví dụ như là những tiếng kêu cứu hoặc là những lời van xin. Chỉ cần con người nghe và tin những lời đó thì chắc chắn sẽ thành bữa ăn cho nó. Đó là công thức săn mồi của con SCP-939 đấy. Trong ARK thì khác, tôi sẽ giả giọng mũi tên và bắn một phát ngất luôn. Con này khả năng tấn công của nó khá là nhanh và sát thương của nó cũng khá cao nha. Tốc độ tấn công của nó nhanh vãi chưởng luôn đấy chứ. Ngoại hình của nó thì trông giống con chó zombie, nhưng mà trông con này nó kinh gớm hơn. Tiếp theo là SCP-659. Nó là một thực thể dị thường, được ghi nhận bởi SCP Foundation. Thay vì là một sinh vật đơn lẻ, con SCP-659 này nó là tập hợp của tất cả các loài chim, giống như kiểu hàng trăm loài chim đều nằm hết bên trong người con này đấy. Nhìn từ xa thì con SCP-659 này nó trông giống như là một sinh vật khổng lồ có cánh. Vừa mới đến gần một chút thôi là nó nhìn thấy tôi liền luôn mà. Nên là nó bay cũng khá là chậm, cho nên là tôi vẫn có thể bắn ngủ được nó. Con này ngoại hình của nó thì không có gì đặc biệt cả. Các con Argentavis cái đầu dài hơn và trông hình dáng có vẻ như là bự hơn. Nói chung là mọi thứ nó đều to hơn. Sát thương con này nó gây ra thì thấp quá trời luôn. Tiếp theo là con SCP-722. Nó cũng là một sinh vật dị thường khổng lồ, được ghi nhận bởi SCP Foundation. Sinh vật này được cho là liên quan đến Zomugan, con rắn khổng lồ trong thần thoại Bắc Âu. Các bạn mà có xem thần thoại Bắc Âu thì chắc chắn là sẽ biết con SCP này luôn. Trong phiên bản ARK này thì trông nó hơi phèn, vì ở phiên bản gốc của nó cực kỳ ngầu luôn. Mà trông con này giống con mãng xà tinh hơn đấy nhỉ? Không, giống rắn nước hơn đấy. Đích thị con này là rắn nước rồi. Cái ngoại hình của nó trông cái lỗi kiểu gì ấy nhỉ? Mất hình tượng của rắn khổng lồ trong thần thoại Bắc Âu ghê. Tiếp theo là SCP-1013. Sinh vật này thì có ngoại hình giống con gà trống. Nó là một sinh vật trong truyền thuyết của châu Âu. Nó cũng khá là nổi tiếng đấy. Cái vẻ ngoài của nó thì nửa giống gà và nửa thì giống rồng. Nhưng mà trong ARK thì trông nó hơi lạ nhỉ? Nó không được đẹp lắm thì phải. Cái bản gốc của nó tôi thấy nó còn có cánh nữa cơ. Sao nhiều con trong ARK trông nó phèn thế nhỉ? Trong hồ sơ của SCP Foundation, nó có tồn tại một thực thể kỳ lạ mang mã số là SCP-2662. Sinh vật này thì mang cái ngoại hình rất giống cái thực thể vũ trụ trong tác phẩm của H.P. Lovecraft. Nó là phim hay là chuyện gì đó. Tôi đọc trên wiki thì nó nói như thế. Ngoại hình của nó thì khá là kỳ dị. Đầu của nó thì là bạch tuộc, da thì xanh như đít nhái. Trông nó cũng khá là ghê đấy. Con này thuần hóa bằng cách là đút ăn, mà nó vừa to vừa di chuyển khá là nhiều. Đuổi theo dưới chân nó thì đứt hơi luôn, cho nên tôi đu hẳn lên trên đầu của nó. Nó đi đâu thì tôi đi theo đó. Mà không hiểu sao sau khi thuần hóa xong thì tôi thấy nó ẻ quá trời luôn cả. Này trông như kiểu là sợ quá hay gì á. Thế ẻ nhiều vãi đái. Con Phiomia nó gọi bằng cụ luôn đấy chứ. Pịa của nó là nối theo hàng luôn mà. Trông hài gión vãi trưởng. Sau đó tôi có quay lại tìm con SCP Hồ Ly 9 đuôi, con SCP-953 đấy. Hồi nãy thì tôi có giết một con SCP-1000 và nó có cho tôi Human Flesh, nó là thịt người đó. Nên giờ thì tôi đã có thể thuần hóa được nó rồi. Và con này nó yêu cầu ăn đến 300 miếng lận, sẽ phải chờ khá là lâu đấy. Và đây là cái ngoại hình của nó đây. Ngoại hình của nó là con Managam. Nó được sơn đỏ và gắn thêm 9 cái đuôi nữa thôi. Mà nhìn kỹ thì trông giống cử vĩ hồ trong Naruto phết đấy nhở. Khả năng nhảy của nó cũng khá là cao. Ngoài ra thì không có gì đặc biệt cả. Được cái là có cái chiêu quất đuôi, có thể dùng nó để cứu được một mạng đấy. Xem qua trong cái máy tìm thú, bây giờ nó phân chia ra 2 danh sách. Một danh sách là đã xuất hiện rồi. Danh sách bọn thú đã xuất hiện thì tôi bắt gần hết rồi. Chỉ còn cái danh sách mà chưa xuất hiện thôi. Còn nguyên một cái đám bên dưới chưa xuất hiện luôn. Khả năng cao là tôi sẽ phải reset thú để cho nó xuất hiện nốt cái phần bên dưới rồi. Bây giờ thì tạm thời về nhà sắp xếp cho bọn nó vào chuồng trước đã.
Trông nó cũng khá là chật chội rồi đấy. Sắp hết chỗ đến nơi rồi. Chắc là tôi phải nhanh chóng xây thêm một cái chỗ như này nữa thôi. Và còn cái bẫy của tôi thì tôi đang thấy nó hơi tốn đạn. Tôi lại vừa nghĩ ra được một cái phương án khác. Nó vừa gọn hơn và vừa tiết kiệm đạn hơn. Tôi sẽ sử dụng con SCP-1013 và thả nó vào trong cái bẫy đó thay cho mấy cái khẩu turret. Hệ thống farm đồ bằng cơm như thế này thì nó rẻ hơn nhiều đấy. Khi con SCP này nó giết được mấy con zombie thì đồ đạc sẽ rơi vào trong người nó luôn. Không lo mất đồ, không lo mất xác như turret luôn. Phương án tuyệt vời. Lúc sau thì tôi có reset thú và nó bắt đầu xuất hiện ra những con mới. Thực ra là không có gì mới cả, chỉ toàn là những con SCP-610 thôi. Bọn này thì không thuần hóa được, chỉ có thể giết bọn nó để farm nguyên liệu thôi. Và bên trong cái bảng công thức, tôi có tìm được mấy cái công thức này. Nó toàn bộ là của SCP-610 luôn. Và SCP-1762, nguyên liệu đã yêu cầu là cái thịt hỏng của bọn SCP-610 đấy. Và cái số lượng của nó cần khá nhiều nha. Món nào cũng yêu cầu đến toàn mấy nghìn không à. Vừa đúng lúc bọn nó đang xuất hiện nhiều, tôi sẽ đi săn một thể luôn. Và trước khi đi săn, tôi sẽ chế tạo con SCP-1762 trước. Trong hồ sơ SCP Foundation, nó tồn tại là một thực thể dị thường mang mã số là SCP-1762. Nó là một chiếc hộp cát tông bình thường, nhưng bên trong thì nó chứa rất nhiều rồng nhỏ. Mấy con rồng nhỏ đó là mấy con rồng giấy đấy. Trong phim với trong thế giới của SCP thì mấy con rồng này nó có thể nói chuyện được luôn đấy. Ui, nó tạo ra quá trời rồng luôn mà. Nó bay khắp cái khu vực nhà tôi luôn. Tính ra là thả mỗi cái bọn này ra thôi là có thể bảo vệ được cái khu vực nhà luôn rồi. Có điều là bọn nó đông quá nên thành ra nó hơi lag nhẹ một chút. Ok, được rồi. Bây giờ tôi sẽ đi săn bọn SCP-610 luôn nhá. Tạo hình của bọn SCP-610 nó khá là nhiều loài, mà toàn là mấy con hung dữ không thôi à. Kiểu như là boss nhện này, Gigan này, T-Rex này. Toàn mấy con kiểu dạng boss không à. Mà sát thương của bọn này nó gây ra là không hề nhỏ một chút nào cả. 1-2 con thì đơn giản, nhưng chỉ cần đông hơn một chút thôi là cũng hơi cực rồi. Khó chịu vãi chưởng. Ui, không để ý một chút thôi là SCP-096 của tôi là đi luôn đấy chứ. Thế là vẫn còn hồi máu kịp đấy. Bọn này toàn mấy con trên 100.000 máu không à. Sát thương nó gây ra thì toàn 3-4.000 thôi. Đánh đúng kiểu là vất vả luôn đấy chứ. Chắc là về sau tôi sẽ cần phải thuần hóa thêm vài con SCP-096 nữa ấy chứ. Sau khi săn SCP-610 xong, tôi có tìm được một con SCP-2317. Trong hồ sơ SCP Foundation, nó tồn tại là một thực thể cực kỳ nguy hiểm, mang mã số là SCP-2317. Nó là một sinh vật khổng lồ. Nó bị phong ấn bằng cây chuỗi xích và nghi thức cổ đại mà nằm sâu bên trong không gian khác, được mở ra qua một cánh cổng dị thường. Ngoại hình của con này thì trông giống một con quỷ đá đấy. Hình như là trong SCP thì gọi con này là Titan thì phải. Máu của nó là 50 triệu. Nó cũng sẽ là một con boss khá là khó chơi đấy. Sau đó tôi có gặp một con SCP-4715. Máu của nó là 2 triệu hơn và nó cực kỳ là khỏe luôn. Gọi nó là một con boss thì cũng không thừa đâu. Nó đánh đúng điên luôn. Để mà solo ngang 1-1 với nó và không bơm máu cho con SCP-096 của tôi thì chắc là không phải là đối thủ của nó luôn đấy chứ. Anh em nhìn cái chỉ số búp của nó kìa. Càng đánh nó càng được búp. Cái dòng búp của nó là dài như một cái tờ hóa đơn siêu thị luôn mà. Đánh xong một cái trận đó cảm giác đã gì đâu luôn đấy. Sau khi reset thú không biết bao nhiêu lần và bọn SCP còn lại thì nó không chịu spawn, và tôi cứ can thiệp vào cái file setting của game thì bây giờ bọn nó mới chịu xuất hiện này anh em ạ. Có sự can thiệp một cái là xuất hiện đầy đủ luôn, trừ mấy con SCP-610 hồi nãy tôi mới giết thôi. Theo danh sách thì con tiếp theo là SCP-2256. Tôi sẽ lên đường đi đến đó luôn. Nhưng mà trên đường đi đến chỗ đó, vô tình tôi lại gặp một con SCP-682. Theo thông tin mà tôi đọc được thì hình như là con SCP-682 này nó phải là một con bò sát khổng lồ cơ, chứ không phải là như hình dáng của con cá voi không gian này. Trông có vẻ như là nó hơi lạ thì phải. Tôi thì cứ bắt về sưu tầm thôi. Trong lúc tôi đang bắn ngủ nó thì ở bên phía cái hồ nước tôi thấy có một con cá sấu khổng lồ. Hình như đây mới là con SCP mà tôi đọc được trong cái thông tin này. Hay là cái con đang bay này là dạng tiến hóa nhỉ? Tôi chưa nghe là SCP có thể tiến hóa được luôn đấy. Con đang bay này là như nào nhỉ? Bạn nào biết thì comment bên dưới nhá. Tự nhiên không đâu lòi ra hai con SCP mã giống nhau nhưng mà ngoại hình lại khác nhau. Thế mới đều chứ. Thôi thì cứ thuần hóa cả hai luôn thôi. Con SCP-682 này ngoại hình của nó không khác gì con cá voi không gian luôn đấy nhỉ? Khác mỗi cái là được trang trí thêm một vài cái họa tiết, trông nó hầm hố hơn thôi. Đây, con SCP này mới là con SCP đúng trong cái hồ sơ của Foundation này. Nó mang thân hình của một con cá sấu khổng lồ. Nó còn có cái bộ tóc nữa cơ. Mấy con to xác khổng lồ trong SCP đa phần là những con sinh vật có sức mạnh với tính cực kỳ là hung dữ. Con này có mấy chiêu diện rộng cũng khá là ghê, nhưng sát thương nó gây ra thì lại không nhiều cho lắm. Con này nếu mà muốn mạnh thì phải cày điểm khá nhiều đấy. Ở đây tôi thấy một đàn SCP-250. Bọn này có vẻ như là có thể thuần hóa được.
nhưng mà tôi không biết thuần hóa bằng cách nào cả. Hay là trời tối thì mới thuần hóa được nhỉ? Thôi kệ nó đi. Tiếp theo là SCP-2256. Trong hồ sơ của SCP Foundation, nó tồn tại là một thực thể được biết đến với cái tên đầy ám ảnh. Đây là một sinh vật khổng lồ và cao hơn 1000 mét. Ngoại hình của nó trông giống con Brachiosaurus, đặc biệt là nó có một cái lớp màng bảo vệ xung quanh. Nó được gọi là lớp bảo vệ kháng nhận thức. Khi con người đến gần một cái phạm vi nhất định thì đầu óc sẽ bị choáng váng giống như kiểu bị lú vậy đó. Và nó thì khá là thân thiện, thuần hóa bằng cách là đút ăn. Tôi chế vài miếng kit bồ rồi leo lên trên người nó để đút ăn luôn. Nó đang bị kẹt hay gì đó mà không thấy di chuyển được. Và thật sự con này thì không khác gì con Brachiosaurus cả, chỉ khác cái là nó có cái màng nhiễu khá là khó chịu. Ngay gần đó tôi thấy có một con SCP-173. Ở trong kho lưu trữ của SCP Foundation, nó tồn tại là một bức tượng cực kỳ nguy hiểm. Đây là một thực thể di chuyển cực kỳ nhanh khi không bị nhìn thấy. Ví dụ như là khi tôi đứng trước mặt nó nhìn trực tiếp vào mặt nó thì nó sẽ đứng im. Còn nếu như mà tôi quay người lại và không nhìn thấy nó thì nó sẽ di chuyển, giống mấy cái trò nhúc nhích mất 50 đó. Con này khi di chuyển nó sẽ phát ra cái tiếng như là bê tông cọ vào nhau vậy đó. Con này thì không thuần hóa được, cho nên là tôi sẽ đánh nhau thử với nó luôn. Vì hiện tại là tôi đang đứng đối diện với nó, vẫn nhìn thẳng vào mặt nó, cho nên nó chỉ có đứng im chịu trận thôi. Nó không tấn công được chắc cũng cay lắm đó. Quay lưng một cái là tấn công liền luôn kìa. Sau khi giết nó xong thì nó có cho tôi một cái bản vẽ. Cái bản vẽ công thức này là chế tạo lại nó đấy. Những thứ bên dưới thì không nói, nhưng có riêng cái oi màu hồng ở trên đầu là tôi không biết là kiếm ở đâu thôi. Cũng chưa nhìn thấy bao giờ luôn anh em ạ. Trong kho lưu trữ của SCP Foundation, nó có một sinh vật dị thường mang mã số SCP là 4778. Thực thể này có ngoại hình giống con cá voi lưng gù khổng lồ, sở hữu những cái đặc điểm bất thường. Cơ thể của nó thì rất là lớn và dài, nhưng con này thì cực kỳ là hiền lành, lâu lâu còn bắn nước lên như kiểu đang biểu diễn nữa kìa. Khả năng của nó thì có thể nhìn trong bóng tối. Thực ra cái này gọi là tầm nhìn nhiệt thì đúng hơn. Sát thương con này thì không cao, vốn dĩ nó chỉ là một con cá bình thường thôi, chứ không có khả năng gì đặc biệt cả. Tiếp theo là SCP-169. Đây là một sinh vật biển khổng lồ, được mệnh danh là Leviathan, với cái thân hình siêu to khổng lồ. Mà trong ARK này không hiểu sao nó lại xuất hiện trên sa mạc nữa. Ui, trông có to vãi chưởng ấy chứ. Turbo của nó là đến hơn 9 triệu, thành ra bắn ngủ được nó cũng khá là vất vả đấy. Nên là con chim tôi đang cưỡi, lúc cưỡi tôi còn được cầm nỏ, chứ không bắt mấy con này cũng vất vả đấy. Món ăn thuần hóa của nó là Emonoous Kibble. Đây là một vật phẩm của mob, chắc là tôi sẽ phải về nhà chế tạo rồi. Công thức chế tạo nó thì cũng khá là rẻ thôi, tôi về nhà chế tạo được mấy chục miếng. Đây là hình dáng của nó sau khi thuần hóa xong đây. Nó to vãi chưởng, trông như kiểu con sâu gióm khổng lồ ấy, mà tôi trông nó không giống mấy con sinh vật biển cho lắm thì phải. Trong kho lưu trữ của SCP Foundation có một sinh vật biển khác mang mã số là SCP-1128. Thực thể này thường xuất hiện sau khi con người nghe hoặc là biết thông tin về nó. Hình dáng của nó thì trông giống con Mosasaurus. Con này sát thương của nó khá cao và nó gây ra hiệu ứng chảy máu nữa. Để thuần hóa được con này thì tôi cần phải có một con tanh tốt, chứ không mà để bắt được con này cũng khá khó đấy. Nó vừa nhanh mà còn vừa khỏe nữa. Khả năng vừa cắn vừa hút máu của nó thì con này nó là trùm dưới nước luôn rồi. Tiếp theo là SCP-3456. Nó còn có tên khác là The Rider of Orkney. Đó là những kỵ sĩ Orkney. Chúng thường xuất hiện như một đoàn kỵ sĩ cổ xưa. Trong bọn này giống bọn tay sai hơn đấy chứ. Tức là nó sẽ xuất hiện cùng với một con gì đó. Vì chỉ số sát thương của nó thì tôi thấy nó khá là thấp, có khi còn thấp hơn cả con SCP-999 nữa cơ. Ngoại hình của nó thì trông giống Venom phiên bản ngựa trong phim Venom phần 2 hay phần 3 gì đó đó. Tiếp theo nữa là SCP-323. Trong hồ sơ của SCP Foundation có ghi nhận các cá thể mang ký hiệu SCP-323, mà nó còn có số 1 nữa, giống như kiểu là dạng 1 của ký hiệu đó vậy đó. Và đây là những thực thể hình người. Nó bị biến đổi thành sinh vật giống như là Wendigo sau khi bị ảnh hưởng bởi SCP-323. Tức là SCP-323 nó không có ký hiệu, và những con có ký hiệu như là 1 hoặc 2 hoặc là 3. Những con đó là bắt nguồn từ phiên bản đầu tiên đấy. Thực ra con này nó là Wendigo luôn đấy chứ. Đầu của nó là khung xương của nai xương tấm, cơ thể của nó thì mục rữa, xương sườn là lòi hết ra luôn kìa. Chắc chắn là con Wendigo luôn chứ còn gì nữa. Ở ngay bên dưới có một con khác đồng loại của nó luôn. Lực và tay của con này cũng khá là đau, và một phát là chết luôn đấy. Tiếp theo là SCP-3700. Nó còn có ký hiệu là số 1 nữa. Đây là phiên bản 1 của SCP-3700. Con này nó còn có tên khác là Tylos. Nó gọi là sinh vật của thủy triều đấy. Đây là một sinh vật cổ đại, được cho là nguồn gốc từ đại dương sâu. Nó thường được gọi chung là Tylos. Đây chỉ là dạng 1 thôi. Và ngay gần đó là biến thể 2 của SCP-3700. Con này thì là ký hiệu số 2. Nó có tên khác là Tylos Vessel, thuật ngữ dùng để chỉ ra những con cá biến dị, và nó trở thành vật chứa của thực thể Tylos liên quan đến SCP-3700. Tôi đọc qua thông tin trên wiki, thực ra thì cũng không hiểu về mấy con sinh vật này cho lắm. Chắc là do nó không có nổi tiếng, giống như mấy con SCP như kiểu là 999.
hoặc là 096. Không có nhiều thông tin nói rõ về mấy con này. Ôi, lúc đánh nhau với nó gọi ra mấy con kỵ sĩ 3456 mà mấy con này đánh khó chịu ghê. Nó cứ đấm được mấy cái là nó hất văng à. Nó đánh không đau nhưng mà khó chịu ghê luôn ấy. Sau khi giết xong con SCP-3700 ký hiệu 2, nó trồi lên với một cái thân xác dài ngoằng, trông như kiểu con sâu cát khổng lồ vậy đó. Đầu của nó thì là của cá voi, trông dị vai trưởng. Tiếp theo là SCP-3000. Nó còn có tên khác khá là ngầu là Devourer of Memory, kẻ nuốt ký ức. Nghe tên đúng ngầu luôn. Trong hồ sơ dữ liệu của SCP Foundation, nó tồn tại là một sinh vật biển cổ đại mang mã số là SCP-3000. Đây là một thực thể mang hình dáng của một con rồng nước. Nó chuyên nuốt ký ức của con người. Nó là sự hiện diện của ký ức. Nó khiến ký ức của con người biến mất hoặc là có thể thay đổi, nhưng cũng chỉ là hư cấu thôi. Ui, nhìn cái hình dáng của nó kìa, dài vãi chưởng. Cuối đuôi của nó trông như cây kiếm vậy đó. Vì người nó dài, khi nó tấn công bên dưới mà trên này tôi vẫn bị dính sát thương. Và sau khi thuần hóa nó xong thì lại không di chuyển được. Căn bản là con này nó to quá. Tôi cũng không hiểu tại sao nó rút vô được cái chỗ này luôn ấy chứ. Ngoài ra trên cơ thể của nó, tôi còn có thể lấy được mấy cái miếng vảy Y909 nữa. Cái món này là dùng để thuần hóa con SCP-1000 đấy. Có đồ chơi một cái là tôi đi tìm con SCP-1000 để thuần hóa luôn. Lúc trước là không biết tìm ở đâu. Và sau khi thuần hóa con SCP-3000 xong là kiến thức được mở thêm liền, não lại nhăn thêm một chút. Con SCP-1000 này nó còn có tên khác là Children of the Night. Chúng là một loài linh trưởng thông minh, có kích thước khá là khổng lồ. Nó từng được cho là đã tồn tại từ rất lâu, khi nền văn minh của con người còn chưa phát triển. Nó còn được gọi là tổ tiên của con người đấy. Đây là toàn bộ SCP trong cái mob này. Thực ra là còn nhiều nữa cơ, nhưng mà hình như là cái mob này nó ngừng phát triển lâu rồi. Và thực ra họ chỉ làm những con SCP nổi tiếng thôi. Còn mấy trăm con SCP khác nữa cơ. Chắc là mấy con đấy không có nổi tiếng nên là họ không có thêm vào. À quên, còn mấy con SCP-610 nữa. Phiên bản ngoài tự nhiên thì không thể thuần hóa được, nhưng đổi lại khi săn bọn nó xong thì tôi có lấy được thịt hỏng từ bọn nó. Sau khi mang tái chế thì có thể sử dụng nó để chế tạo lại những cái phiên bản 610. Thực ra là trong tôi farm nhiều như thế, nhưng chỉ đủ để chế tạo được 3 con thôi. Nó cần có số lượng nhiều hơn cơ. Mà trong thế giới như kiểu bọn này nó xuất hiện theo mùa vậy đó. Muốn kiếm để săn thêm thì cũng không phải là dễ. Để chế tạo được một con như thế là tôi cần từ 2.000 cho đến 5k5 miếng thịt hỏng thì mới có thể chế tạo được tất cả mấy cái loại SCP-610. Link mob tôi có để dưới phần mô tả. Các bạn có thể tải về và đi săn nốt mấy con còn lại giúp tôi nhé. Còn bây giờ thì tôi sẽ mang cái đội hình mà tôi cảm thấy khỏe nhất trong cái bộ sưu tập nhà tôi, mang đi đánh nhau thử sức luôn. Và con đầu tiên tôi muốn thử sức là con Carrier Queen. Đây là một con cua chúa sa mạc. Con này trông có thế thôi chứ nó khỏe phết đấy. Nó có thể triệu hồi ra một cái đàn đệ toàn siêu khủng không đấy. Và cuối cùng là đụng độ với con The Scarlet King, con trùng cuối khủng khiếp nhất mà tôi từng biết. Máu của nó là 148 triệu. Thú của tôi là chỉ khoảng 5 triệu thôi là cao lắm rồi. Và bọn thú của tôi sát thương cũng không phải là thấp, nhưng chỉ có thể gây ra sát thương đâu đó thì chỉ có vài trăm thôi. Đây là con boss nó đang trong cái dạng búp đấy. Còn cái lúc mà hết búp thì sát thương cao lắm là chỉ hơn 10.000 một chút thôi. Còn sát thương của con boss nó đánh ra thì như bố với con luôn. Lâu lâu nó nổ cho mấy trăm nghìn nữa cơ. Thôi anh em ạ, nhìn thôi là biết đánh không lại rồi. Con boss nó ở cái cấp độ này nó khỏe quá. Đánh nhau với nó như kiểu mỗi chiếc inox luôn đấy chứ. Càng đánh càng thấy nó trâu. Đánh như thế là không biết đến bao giờ mới xong. Có khi còn chết ngược ấy chứ. Và đó cũng là 100 ngày thuần hóa bộ sưu tập SCP trong cái mob này rồi. Tôi cũng đã hoàn thành được cái mục tiêu là thuần hóa toàn bộ những con quái vật dị thường trong cái mob SCP này. Nó còn vài con boss nữa mà tôi chưa có thể hoàn thành được. Phần còn lại thì nhờ các bạn khám phá nốt nhá. Cảm ơn các bạn đã xem video. Nhớ like và bấm đăng ký kênh cho tôi. Kèm với đó là bấm chuông nữa để không bỏ lỡ những cái video tiếp theo nhé. Bye bye.